Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, xin chào anh em. Như vậy hành trình dẫn dắt Bồ Đào Nha vô địch Uống Cúp đã trải qua được 4 phần và hôm nay sẽ là phần thứ 5. Tổng kết lại phần 4 một chút, thì chúng ta tiếp tục giành được cú ăn 3 với chức vô địch của giải Amateur với số điểm là 43-14 trận thắng và 1 trận hòa duy nhất. Tiếp theo là chức vô địch C1 với trận thắng 2-0 trước pháo thủ Arsenal ở trận chung kết. Và cú ăn 3 được thiết lập bởi trận thắng 4-0 trước Misuren trong trận chung kết siêu cúp quốc gia. Ngoài ra trong phần 4 tôi cũng đã thực hiện nhiệm vụ tích thẻ nâng cấp cầu thủ bằng cách mua những cầu thủ ít vàng rồi bán đi. Và như anh em có thể thấy đây, tôi đã tích được một lượng khá thẻ. Chủ yếu là tập trung ở thẻ fit để nâng tốc chạy và bứt tốc của cầu thủ đá cho phê anh em ạ. Đồng nghĩa với việc vô địch giải Amateur thì đội tôi đã được lên chơi ở giải đấu Division 4 với những đội bóng mạnh hơn. Và điều tôi chú ý ở đây đó chính là đội bóng Converchi. Đội này cũng xuất phát điểm từ giải đấu thấp nhất xong sau đó được lên hạng 2 mùa liên tiếp giống đội tôi. Có vẻ đây là một đối thủ rất đáng gờm. Liệu mùa giải này họ có nằm trong top 3 để được lên chơi ở mùa giải tiếp theo hay không? Còn về giải đấu C1 thì đội tôi tiếp tục nằm chung bảng với đối thủ duyên nợ đó là Manchester City, đội mà tôi đã gặp ở 2 mùa C1 trước đây. Ngoài ra còn có các đối thủ khá là sừng sỏ như ông Sasuna và Luton Town. Luton Town tôi không đánh giá cao lắm nhưng ông Sasuna thì không thể khinh thường được. Tại siêu cúp quốc gia vòng 1 đội tôi đã phải đụng độ ngay Southampton. Đây là đội bóng đã từng một thời khuấy đảo giải ngoại hạng Anh, nhưng hình như giờ họ ngụm nặn dưới giải hạng nhất của nước Anh rồi thì phải. Khi bước vào mùa giải mới, tôi đang cầm trong tay đầy đủ binh hùng tướng mạnh sẵn sàng nghênh chiến tất cả các đối thủ. Do kỳ nghỉ giữa giải vừa rồi Khứa John Cavet đá bóng sân 2 người nhiều quá nên thể lực vẫn chưa hồi kịp. Vì vậy ở vòng 1 của giải Division 4 tôi sẽ cất Khứa này trên băng ghế dự bị. Và ở vòng 1 này đội tôi chỉ phải gặp Alma, một câu lạc bộ đối với bản thân tôi là vô danh, không có một chút thông tin gì về đội này. Chính vì vậy đầu trận tôi yêu cầu các cầu thủ ép sân. Và ngay phút thứ 14 tỷ số đã là 1-0 nhờ công của cầu thủ nhập tịch người Hà Lan. Nhưng đội bạn cũng không phải dạng vừa khi ngay sau đó 5 phút họ đã có bàn thắng gỡ hòa nhờ pha solo đỉnh cao của Bazot. Điều này khiến đội tôi cần phải chơi dè dặt hơn. Phút thứ 25 của trận đấu trong tư thế đối mặt với thủ môn, Morata chớp lấy thời cơ tung ra cú sút quyết đoán nâng tỷ số lên 2-1 cho Bồ Đào Nha. Tiếp tục là phút thứ 35, một mình Morata dẫn bóng về khung thành đội bạn nhưng thủ môn đội bạn băng ra quá nhanh khiến cho cú sút của Morata chưa tốt. Như vậy hiệp 1 kết thúc với lợi thế dẫn trước 1 bàn cho đội tôi. Lợi thế này chưa đủ để tôi yên tâm. Vì vậy hiệp 2 tôi sẽ đẩy cao đội hình để gia tăng cách biệt. Và mãi cho tới phút thứ 74 tỷ số mới là 3-1 nhờ công của cầu thủ người Scotland. Với một cách biệt an toàn nên tôi đã thua đến cuối trận. Và tỷ số chung cuộc là 4-1. Người xuất sắc nhận nhất trận đấu này vẫn là Morata. Sau loạt trận thứ nhất đội tôi đã vươn lên dẫn đầu bảng xếp hạng nhờ hiệu số bàn thắng tốt hơn. Ngoài ra cũng có 6 đội có 3 điểm trong đó có Converchi. Khả năng đội này là mạnh thực sự anh em ạ. Và ở lượt trận thứ 2 đội tôi sẽ gặp một câu lạc bộ rất quen mặt đó là Lodwich. Đội này cũng từng một thời khuấy đảo giải ngoại hạng Anh nhưng giờ tịt ngòi ở đâu rồi cũng không biết. Chính vì câu lạc bộ này có bề dày lịch sử khá tốt nên tôi đã đưa ra một chiến thuật cẩn thận hơn. Đó là chơi chậm chắc thăm dò đối thủ sau đó tìm thời điểm thích hợp để possession tấn công. Nhưng có vẻ đội này không mạnh như tôi tưởng khi ngay phút thứ 5 thì số đã là 1-0 cho Bồ Đào Nha nhờ pha sút chéo góc đẳng cấp của Morata. Kết thúc trận đấu tỷ số là 4-0, đội bạn không có một chút phản kháng đáng kể nào. Đội tôi vẫn đang xếp đầu bảng sau 2 lượt trận, bám đuổi sát sao cũng có 2 chiến thắng đó là Converchi. Trận đấu ở lượt thứ 3 đội tôi sẽ phải gặp Genoa. Hình như câu lạc bộ này đến từ giải La Liga đúng không nhỉ? Nhưng cũng chỉ là con muỗi trong mắt tôi thôi. Trong đội bạn có vẻ khá lực khi có tới 4 cầu thủ phẩm chất xanh. Vì vậy tôi đã tung đội trưởng Goncalves vào sân để giúp cho đội hình hai bên cân bằng hơn một chút. Trận đấu bắt đầu, đội tôi sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này. Đây là một đối thủ khá khó chịu khi mãi tới phút thứ 34 đội tôi mới có bàn thắng khai thông thế bế tắc nhờ công của siêu tiền đạo Morata. Tiếp tục tới cuối hiệp 1 bàn thắng nhân đôi cách biệt đã có, vẫn là Morata, tỷ số là 2-0. Sau đó kết thúc trận đấu đội tôi giành chiến thắng chung cuộc 3-0. Khi hiệp 2 đội tôi đã chủ động chơi chậm lại và bảo toàn cách biệt nên chỉ ghi thêm được một bàn nữa. Sau khi kết thúc 3 lượt trận đầu tiên ở giải Division 4 thì tôi vẫn thực hiện nhiệm vụ của mình. Đó là mua cầu thủ cùi rồi bán đi lấy thẻ nâng cấp. Nhưng thấy có vẻ sức chứa cầu thủ đang bị quá tải nên nhân tiện đang có kim cương tôi đã dùng để nâng cấp chỗ ở của cầu thủ luôn cho thoải mái. Sau đó đội tôi bước vào lượt đấu đầu tiên của vòng bảng cúp C1 gặp Luton Town. Như tôi đánh giá thì đây là đội dễ chơi nhất trong 3 đội mà tôi phải gặp. Vì vậy trận này phải thắng để tự quyết lấy tấm vé vào vòng sau.
Chính vì vậy tôi đã tung ra đội hình mạnh nhất của mình. Và ngay phút thứ 4 của trận đấu đội tôi đã có cơ hội ngon ăn đầu tiên nhưng Morata rất vô duyên khi cú sút là quá nhẹ. Mãi cho tới phút thứ 16 bàn khai thông thể bế tắc mới được ghi bởi cầu thủ nhập tịch đến từ Hà Lan. Tiếp tục phút thứ 25 của trận đấu tỷ số là 2-0. Người ghi bàn vẫn là cầu thủ người Hà Lan. Kết thúc trận đấu tỷ số là 4-0. Đội bạn còn phải nhận một chiếc thẻ đỏ sau pha chơi xấu ở phút thứ 34 của trận đấu. Như vậy đội tôi đã có lợi thế đầu tiên trong giải đấu C1. Ở cặp đấu còn lại Man City cũng dễ dàng đánh bại Osasuna với tỷ số 4-1. Có vẻ mùa giải này Man City khá mạnh nên đội tôi không được phép chủ quan khi gặp họ giống như 2 mùa giải trước nữa. Sau đó đội tôi quay lại giải Division 4 gặp Varna, đội đang xếp thứ 6 trên bảng xếp hạng và theo đánh giá của tôi thì không có gì là nguy hiểm cả. Vì vậy tôi đã tung ra đội hình B của mình để chinh chiến cho các trụ cột như Goncalves được nghỉ ngơi. Khứ Goncalves đá thì cháy đấy như thể lực yếu vãi o. Chắc đá được 2 trận là cạn thể lực không thể nào bằng Morata được. Phút thứ 12 đội tôi có cơ hội đầu tiên và Tahaji đã không làm tôi thất vọng sau cú sút tung nóc lưới đội bạn. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Trận đấu này thấy khá dễ nên tôi đã thua tới cuối trận. Kết quả chung cuộc là 4-0 nghiêng về đội tôi. Như vậy qua 4 trận toàn thắng đội tôi đang dẫn đầu bảng xếp hạng với 12 điểm. Bỏ xa đội xếp thứ 2 là Converchi 4 điểm. Chả lẽ nào cuộc đua đã ngã ngũ ngay từ những vòng đầu tiên sao? Sau đó đội tôi bước vào giải siêu cúp quốc gia gặp Southampton. Nhìn qua lực lượng thì đội bạn cũng có một vài nhân tố đáng chú ý nhưng gặp đội tôi vào thời điểm bây giờ thì quá đen cho đội bạn. Quả là như vậy khi ngay phút thứ 26 đội tôi đã có lời đe dọa đầu tiên sau cú sút xa của Boveda, tiếc là bàn thắng chưa tới. Tiếp tục là khoảng thời gian ép sân nhưng mãi tới phút thứ 53 bàn thắng đầu tiên mới được ghi. Người ghi bàn là Boveda. Sau khi có bàn thắng dẫn trước đội tôi đã bị Southampton ép sân ngược lại. Họ liên tục tung ra những cú sút rất khiến tôi thoát cả tin ra bên ngoài. Và đặc biệt là những giây phút cuối trận như thế này. Trận đấu đã bước đến những phút cuối cùng nhưng đội tôi vẫn bị ép sân. Đây là của phạt góc có lẽ sẽ định đoạt cả trận đấu. May quả bóng đã đi ra ngoài và như vậy trận đấu kết thúc với tỷ số 1-0. Đây là một trận đấu rất khó khăn. Anh em có thể nhìn thấy cầu thủ xuất sắc nhất trận này lại là một trung vệ thì tự hiểu rồi nhé. Đội tôi chỉ tung ra được 2 cú sút về phía khung thành, đội bạn kiểu này phải đi sắm thêm mấy ông Bồ Đào Nha thì mới đá được. Chứ với đội hình này khéo thua lúc nào cũng không biết. Đội tôi đã bước vào vòng 16 của giải siêu cúp quốc gia gặp Verona nhưng trước mắt phải vượt qua Angers trong lượt trận thứ 5 của giải Division 4. Trận đấu bắt đầu đội tôi sẽ là đội giao bóng trước. Phút thứ 13 bàn thắng đầu tiên đã đến sau cú sút của Boveda. Xong tôi tua một phát đến cuối trận luôn. Tỷ số chung cuộc là 4-1, điều này đồng nghĩa với việc đội tôi sẽ tiếp tục dẫn đầu bảng xếp hạng với 15 điểm tuyệt đối. Converchi vẫn bám đuổi rất sát sao. Có lẽ mùa này Converchi lại tiếp tục lên hạng. Trận đấu tiếp theo đội tôi sẽ gặp Man City ở giải C1. Đây sẽ là trận định đoạt cả cái bảng đấu này. Vì vậy tôi tung ra đội hình mạnh nhất gồm có Morata và Boveda trên hàng tấn công. Tiền vệ thì có đội trưởng Goncalves, còn các cầu thủ còn lại không có gì đặc biệt cho lắm. Sau khi hai đội làm các thủ tục chào hỏi nhau và chia sân thì trận đấu được bắt đầu. Phút thứ 22 đội tôi được hưởng một quả đá phạt ngay vòng 16m50. Người thực hiện sẽ là Goncalves. Anh ta nhắm rất lâu và tung ra cú sút hiểm hóc vào ngay góc mà thủ môn đội bạn đứng. Nhưng cú sút quá hiểm nên thủ môn đội bạn đành bó tay. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tiếp tục đá hưng phấn, phút thứ 29 của trận đấu Morata có pha solo đẳng cấp nhưng cú sút thì lại chưa tốt. Phút thứ 40 lại là Morata một mình anh ta solo từ phần sân nhà, sau đó có pha xoay comba loại bỏ hậu vệ cuối cùng của Man City, rồi tung ra cú sút cực kỳ hiểm hóc khi đối mặt với thủ môn, tỷ số là 2-0. Phút cuối cùng của hiệp 1 Goncalves tiếp tục có pha đá phạt nguy hiểm, nhưng quả đá này đã bị thủ môn đội bạn bắt bài. Hiệp 1 kết thúc với tỷ số 2-0 cho Bồ Đào Nha. Tưởng như trận đấu đã được an bài giống như các trận khác nhưng không. Man City là một đội bóng mạnh khi ngay đầu hiệp 2 họ đã có bàn thắng rút ngắn cách biệt xuống còn 1-2 nhờ công của Hà Lan. Sau đó phút thứ 69 của trận đấu Morata có một pha đối mặt với thủ môn. Anh ta tung ra cú sút đẳng cấp. Tỷ số là 3-1 và giống như các đội khác tôi nghĩ tỷ số này là an toàn rồi. Nhưng không, lần này đã khác, Man City đã áp vãi cả trường. Kết thúc trận đấu tỷ số là 3-3. Phải nói con quái vật Hà Lan dù là máy đá hay người đá thì vẫn rất khét. Anh em có thể xem qua 2 bàn thắng của đội tuyển Man City. Đây là cú sút cực kỳ đẳng cấp của Hà Lan, không còn mỹ từ nào để diễn tả về cú sút này.
Sau đó thì lại là pha kiến tạo của con quái vật Hà Lan. Mà nó sao đã ác thế nhỉ? Tôi không ngờ luôn đang dẫn 3-1 mà lại bị gỡ hòa 3 đều. Điều này đồng nghĩa với việc tôi và Man City cùng có 4 điểm. Ông Sasuna có 3 điểm. Như vậy cục diện bảng đấu vẫn chưa được ăn bài. Mới chỉ có Luton Town chắc chắn đã bị loại khi chưa có điểm nào sau 2 lượt trận. 3 đội tuyển còn lại đều vẫn có cơ hội đi tiếp. Và trận cuối gặp ông Sasuna, đội tôi chỉ cần hòa là chắc chắn đi tiếp rồi. Quay lại giải đấu Division 4, đội tôi sẽ tiếp đón Brighton ở trên sân nhà. Sau khi tôi thay hàng loạt những trụ cột ra sân thì đội tôi tiến vào trong sân đấu với sự cổ vũ nhiệt tình của khán giả. Chắc chắn trận này phải giành chiến thắng. Tôi yêu cầu các cầu thủ đánh phủ đầu ngay từ những giây phút đầu tiên. Vào phút thứ 11, Zata đã khai phát súng đầu tiên, tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tiếp tục là Morata phút thứ 20 đã nâng tỷ số lên 2-0. Quá easy game. Sau đó đội tôi nhận được tin dữ khi siêu tiền đạo Morata bị chấn thương ở phút thứ 33 của trận đấu. Nhìn những hình ảnh này mà lòng tôi đau như cắt khi lượt trận cuối của vòng bảng C1 sắp tới. Đó là một trận đấu rất quan trọng mà lại mất đi siêu tiền đạo này thì thực sự là một thảm họa. Nhưng trước khi ra sân tôi đã cho Morata thực hiện của penalty để hoàn thành cú hat-trick trong trận đấu. Cuối cùng trận đấu kết thúc với tỷ số 5-0 dành cho Bồ Đào Nha. Một chiến thắng cách biệt nữa được thiết lập. Tôi cũng nhận được danh hiệu ở Master 3 dành cho huấn luyện viên xuất sắc với 70 chiến thắng, hi hi. Đây rồi, trận đấu quan trọng nhất từ đầu mùa đến giờ đã tới. Nó sẽ quyết định đến tấm vé đi tiếp của tôi tại giải đấu danh giá nhất trong game là giải C1. Sau 3 mùa giải tham gia C1 thì đây là mùa giải căng thẳng nhất khi tới lượt cuối rồi vẫn chưa xác định được đội nào chắc chắn đi tiếp. Trận này đội tôi còn mất đi siêu tiền đạo Morata nữa nhưng ông trời thương khi đã cho tôi một con hàng Seeker dịt 1610 vàng. Mong là sẽ mở ra con hàng của Bồ Đào Nha thì phê biết mấy. Con này chắc chắn phẩm chất vàng rồi nhưng không biết của nước nào đây. Ôi vãi nồi, cờ Ghana thì phải. Đã ở vị trí này là tiền vệ rồi. Trời ơi là Zambo à. Con hàng này đang thi đấu cho đội nào ấy nhỉ? Mặc áo giống của Napoli vãi. Nhưng kệ đi, tôi đếch quan tâm bởi vì đằng nào tương lai cũng sẽ bán đi. Cho anh em ngắm nhìn lại bảng điểm C1 sau 2 lượt trận chút. Lượt trận cuối cùng này chắc hẳn sẽ rất căng thẳng đây. Và tôi tung ra đội hình mạnh nhất của mình, chỉ tiếc rằng không có siêu tiền đạo Morata. Đội bạn cũng rất nhiều những cầu thủ mạnh có phẩm chất tốt nhưng chưa vào trận thì chưa biết ai hơn ai đâu. Đội tôi chơi với mục đích là lấy công làm thủ nên đã ép sân đội bạn ngay từ đầu. Nhưng mãi bàn thắng chưa tới. Bước ngoặt đến từ phút thứ 13 khi đội tôi được hưởng của penalty sau pha phạm lỗi thô bạo của hậu vệ đội bạn. Đội trưởng Goncalves đã tung ra cú sút quyết đoán mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Sau đó đội tôi tiếp tục ép sân đội bạn. Tỷ số là 2-0 ở những giây phút cuối cùng của hiệp 1 do công của Boveda. Sang tới hiệp 2 ở phút thứ 65 tỷ số là 3-0. Như vậy chắc chắn trận đấu đã được an bài. Kết thúc trận đấu tỷ số là 5-0, điều này đồng nghĩa với việc đội tôi đã có mặt trong vòng đấu loại trực tiếp của giải C1 gặp Nantes. Đi cùng với đội tôi vào vòng tiếp theo ở bảng Anh này còn có Man City. Hai đội đều có 7 điểm nhưng đội tôi có hiệu số tốt hơn. Sau đó tôi đắn đo giữa việc nhận vàng hay nhận kim cương ở cái season pass này. Tôi nghĩ cho cùng kim cương vẫn khó kiếm hơn nên vì vậy tôi đã chọn 40 kim cương thay vì 1000 vàng. Sau khi nhận thưởng tôi sẽ bước vào trận đấu thứ 7 ở giải Division 4. Và đây là một trận đấu đặc biệt khi top 1 và top 2 của giải đấu sẽ gặp nhau. Tôi nghĩ rằng Converchi sau trận này chắc sẽ không còn nằm được trong top 3 nữa đâu. Vì khả năng cao đội tôi sẽ giành chiến thắng thôi, hi hi. Đội bạn sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này. Trận này đội tôi chơi trên sân khách nên phải cẩn thận. Phút thứ 12 của trận đấu, bàn thắng thứ nhất đã tới nhờ công của Boveda. Nói thực chứ ông Boveda này đá hay vãi chưởng. Do thấy trận đấu này quá dễ nên tôi tiếp tục cắt tới cuối trận. Tỷ số chung cuộc là 3-0, người đá hay nhất trận này là Boveda với 2 bàn và 1 kiến tạo. Như những gì tôi đã dự đoán, Converchi đã bị rớt khỏi top 3 và họ đang đứng ở vị trí thứ 4. Đội tôi hiện đang có 21 điểm, bỏ xa đội xếp thứ 2 tới 8 điểm. Có lẽ chức vô địch đã có chủ. Tiếp theo là trận đấu với Verona ở vòng 16 giải siêu cúp quốc gia. Nếu không có gì khác biệt thì khả năng đội tôi sẽ vào được tứ kết. Nhưng trước mắt tôi thấy cần phải nâng cấp đội hình ngay và thật trùng hợp khi có hai con hàng của Bồ Đào Nha. Đầu tiên là con Buta chỉ số 69 và con Samu chỉ số 65. Mấy con hàng này tôi chỉ mua về để chơi tạm thời thôi chứ bảo để chơi lâu dài thì chắc không đâu. Vì Bồ Đào Nha có nhiều binh hùng tướng mạnh lắm, chơi mấy con này có mà phí ra à. Sau đó không mất thời gian tôi bước vào là trận vòng 16 của siêu cúp quốc gia. Trong hiệp 1 đội tôi sẽ là đội giao bóng trước. Trận đấu diễn ra khá chậm rãi khi tới phút thứ 35 đội tôi mới có bàn thắng đầu tiên. Người ghi bàn vẫn là Boveda. Tới phút thứ 44 đội tôi được hưởng một của penalty. Người thực hiện vẫn là đội trưởng Goncalves nhưng lần này đã không thể đánh bại được thủ môn đội bạn.
Tiếp tục tới phút thứ 53 của trận đấu, đội tôi lại được hưởng thêm một cuộc penalty. Lần này đã khác, vẫn góc sút đó nhưng kết quả đã thay đổi khi bàn thắng đã tới. Tỷ số là 2-0. Kết thúc trận đấu, đội tôi không ghi được thêm bàn thắng nào nữa, nhưng thế là đủ để đội tôi tiến vào vòng tứ kết quả giải siêu cúp quốc gia. Nhưng cuộc đời éo le vãi chưởng khi tôi vừa mua 2 con hàng đều hết tiền thì lại game lại cho ra một con hàng xanh. Đó là Hadel, cầu thủ đang thi đấu cho câu lạc bộ Victory Gumazet. Câu lạc bộ đang thi đấu ở giải đấu cao nhất của Bồ Đào Nha. Anh ta chơi ở vị trí tiền vệ phòng ngự. Nói chung phẩm chất xanh là tôi xúc, sau này thiếu chỗ thì tôi bán đi. Nhưng thực sự tôi đang thiếu vàng mà tôi cũng không muốn dùng kim cương để níu chân cầu thủ này lại 2 ngày vì kim cương rất khó kiếm. Vì thế tôi đã nghĩ ra cách, đó là chơi cái sự kiện gì đấy và game cho. Tôi cũng chả nhớ tên nữa. Thử thách lần này là phải giành chiến thắng cách biệt 4 bàn thì phải. Và lượt thứ nhất tôi tham gia đã thất bại. Nhưng bây giờ là lượt thứ hai, tỷ số là 1-0 sau cú sút của Hà Lan ở phút thứ 37. Tiếp tục tới phút thứ 61, tỷ số là 2-0. Cố gắng lên, chỉ còn 2 bàn nữa thôi. Phút thứ 82, tỷ số là 3-0. Còn khoảng 10 phút nữa để ghi thêm một bàn thắng nữa, liệu có được không? Và thôi rồi, đây là gục ngã trước ngưỡng cửa thiên đường này anh em ơi. Sau đó tôi vẫn sẽ tiếp tục miệt mài tham gia, và cuối cùng tới lần thứ 3 hay thứ 4 gì đấy tôi đã giành chiến thắng với tỷ số 4-0 và nhận được 117 vàng. Sau đó tôi ốp game một lúc để chờ cái thử thách tiếp theo. Và lần này tôi cũng đã giành chiến thắng thử thách ngay trong lần đầu tiên và nhận được 163 vàng. Kết hợp với việc xem quảng cáo thì tôi đã tích được 687 vàng, trong khi khứa này chỉ có 680 vàng nên tôi đã xúc luôn. Sau đó tôi lập tức tung cầu thủ này vào sân. Như vậy đội hình tôi trông cũng khá khẩm hơn trước rồi đấy. Và đây có lẽ sẽ là trận đấu cuối cùng trong video này, gặp Valladolid ở giải Division 4. Đội tôi với những con người chất lượng hơn đã dồn lên ép sân đội bạn. Phút thứ 30 của trận đấu, tỷ số là 1-0. Trận đấu diễn ra khá chậm rãi, mãi đến phút thứ 71 tỷ số mới được nhân đôi, cách biệt là 2-0 nhờ công của Mozater. Tưởng như đây là một trận đấu dễ nhưng không, những giây phút cuối cùng đội tôi đã bị phạt một cuộc penalty và đội bạn đã có bàn thắng giúp ngắn xuống tỷ số 2-1, nhưng thời gian còn lại là không đủ để lật ngược thế cờ. Như vậy đội tôi đã giành chiến thắng ở vòng thứ 8 của giải Division 4, qua đó giành được trọn vẹn 24 điểm sau 8 chiến thắng, bỏ xa Goda tới 8 điểm. Đây là một khoảng cách an toàn để vô địch sớm 3 đến 4 vòng đấu. Còn ở cúp C1 thì đội tôi đã bước vào vòng đấu loại trực tiếp gặp Lantesi. Ở siêu cúp quốc gia thì vào tứ kết gặp Glasgow. Cơ hội giành cú ăn 3 lần thứ 3 liên tiếp lại hiện ra trước mắt tôi. Đây là một cơ hội rất tốt để tôi thiết lập những kỷ lục mới cho chính bản thân mình và đội tuyển Bồ Đào Nha. Còn tôi có giành được cú ăn 3 ở mùa giải này không thì hẹn anh em vào phần 6 của hành trình này nhé. Còn bây giờ xin chào và tạm biệt anh em. Bye bye. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh. Cảm ơn.